Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video SVS rất chất lượng, cũng thuộc dạng hàng top offline của hãng Sony, đó chính là đầu SLV R7. Đầu này tuy có giá xuất xưởng không cao nhưng mà đây là một model được đầu tư khá kỹ lưỡng. Hai mặt bên hông của máy được ốp bằng hai hộp gỗ nhìn rất sang trọng. Máy này có trang bị tính năng xử lý tín hiệu kỹ thuật số, giúp tăng chất lượng của hình ảnh. Ngoài ra còn có thêm Time Corrector hay còn gọi là TBC giúp cho hình ảnh trên ổn định hơn. Đầu này có trang bị đầu từ xóa bay và núm Shuttle và Jog để thực hiện chức năng edit. Rồi, nó còn có đặc tính là auto menu nữa. Đầu này được thiết kế là có dạng hộc băng nằm chính giữa và hai bên chính là hai cửa ben nhỏ. Đây chính là máy SVS có âm thanh hi-fi. Phần dàn cơ sử dụng đầu từ DAR4H, là một máy HQ chất lượng cao, có chức năng auto play và tính năng là tua băng ngược tự động với tốc độ cao. Phía bên trong của bên trái là một số nút nhấn công tắc và biến trở. Đây chính là nút nhấn nguồn, nút eject. Đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ SVS on hoặc off. Đây chính là công tắc VTR remote. Máy này có thể sử dụng 3 địa chỉ remote khác nhau. Đây chính là công tắc dùng để chọn ngõ vào, S video hoặc là line in. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại ngõ vào, internal hoặc là external. Đây chính là jack cắm micro, jack cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh, màu hoặc sắc nét. Đây chính là hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng audio khi chúng ta ghi băng. Phía dưới đây đó chính là ngõ AV in dạng RCA, dạng S video và ngõ control. Ngõ control này sẽ hữu dụng khi chúng ta thực hiện chức năng edit dựng phim. Và chúng ta ưu tiên chọn ngõ S video thì chất lượng sẽ tốt hơn. Máy này có sử dụng bộ lọc CCD Dynamic Computer giúp tăng chất lượng hình ảnh ngõ vào. Rồi ngoài ra còn có hệ thống Tape Stabilizer. Đây chính là khu vực các nút vận hành băng cơ bản, nút play, hai nút tua băng, nút stop, nút tạm dừng, nút ghi băng. Đối với các model máy Sony đời này thì nó còn có thêm cái nút này, đó chính là cái nút tua băng về vị trí đầu với tốc độ cực nhanh. Đây chính là nút nhấn dùng để chọn ngõ vào, nút chọn kênh, nút TV video VCR. Đây chính là nút nhấn TBC. Máy này có trang bị tính năng TBC kỹ thuật số. Đây chính là hai nút nhấn timer và đây chính là nút nhấn dùng để chọn tốc độ chạy băng SB hoặc EB. Do máy này có chức năng edit dựng phim cho nên là sẽ có một vài nút thực hiện chức năng này. Và đây chính là núm Jog và Shuttle dùng để tìm kiếm hình ảnh. Đây chính là phần đồng hồ hiển thị. Đây chính là đèn SVS. Khi chúng ta cho băng SVS vào máy thì đèn này sẽ sáng lên. Và đây chính là đèn TBC. Ở chế độ phát lại thì chúng ta ưu tiên bật TBC on thì chất lượng hình ảnh nó sẽ ổn định hơn. Phần đồng hồ hiển thị với các nét sáng màu trắng nhìn rất đẹp. Đây chính là đồng hồ counter, timer. Và đây chính là hai đèn tia dùng để chỉ thị mức audio. Máy được thiết kế cực kỳ đẹp. Đây chính là cái jack cắm phía sau của máy, bao gồm là jack cắm AV thông thường và jack cắm S video. Chúng ta thấy là cái jack cắm AV này đều được mạ vàng rất đẹp, chứng tỏ là khi thiết kế thì họ đã rất đầu tư, chú trọng vào chất lượng của âm thanh và hình ảnh. Đây chính là khu vực toàn bộ bên trong của máy. Chúng ta thấy là máy này được thiết kế dày đặc, rất nhiều tấm mạch và các hộp xử lý. Đây chính là bộ nguồn của máy và máy này sử dụng nguồn xung. Đây chính là tấm mạch điều khiển hệ thống servo, RF cũng như là phần audio. Chúng ta thấy là mạch này được sử dụng mạch hai lớp với cấu trúc cực kỳ phức tạp và sử dụng rất nhiều linh kiện chất lượng cao. Đây chính là card hi-fi, card này sẽ được cắm trên tấm mạch to. Và chúng ta thấy là trên card hi-fi này có sử dụng rất nhiều những cái tụ audio dạng màu nâu tím như vậy. Những cái tụ này cho chất lượng rất tốt ha. Và chứng tỏ là khi thiết kế thì họ đã rất tập trung và đầu tư cho chất lượng audio.
Đây chính là IC Hi-Fi và ở đây sử dụng IC AN3972. Đây chính là khu vực audio dạng tuyến tính. Ở phía dưới chúng ta thấy là còn có rất nhiều mạch dùng để xử lý video nữa, rất là phức tạp. Trên đây có IC nhiều chân. Đây chính là vi điều khiển dùng để điều khiển hệ thống và điều khiển sạc vô cho các động cơ. Đây chính là mạch tuner và RF. Phía bên trái này đó chính là các hộp dùng để xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Và ở đây có một cái tấm kim loại dùng để chắn nhiễu cho trống từ. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem những cái hộp xử lý tín hiệu kỹ thuật số này. Hộp này đó chính là hộp bộ lọc computer. Mạch này sẽ phân tách tín hiệu IC ra trong chế độ input. Và đối với những cái đầu S và F thì cái bộ lọc IC computer là một trong những thành phần rất là quan trọng. Và nó chính là cái tiêu chí dùng để phân biệt cái chất lượng giữa những cái đầu với nhau. Ở đây có một cái hộp rất là to. Và khi tôi mở cái hộp to này ra thì trong bên nó sẽ có hai cái hộp nhỏ nữa được liên kết với nhau. Thì ở đây không tiện mở hai cái hộp này ra. Thì đây chính là hai cái hộp dùng để xử lý tín hiệu kỹ thuật số ha. Một chính là hộp xử lý kỹ thuật số, hai chính là cái hộp TBC. Hộp TBC này sẽ giúp cho hình ảnh rất là ổn định hơn. Và nó sẽ tăng cái giá trị của cái máy này. Chúng ta thấy là những cái hộp này nó đều được bọc chống nhiễu ha. Để hạn chế những cái nhiễu từ bên ngoài vào. Tại vì cái khả năng tính toán của cái mạch này rất là cao. Nó sử dụng những cái con IC, những cái nhân xử lý trung tâm. Và những cái nhân này nó rất là dễ bị nhiễu cho nên họ phải đặt vào những cái hộp kim loại như thế này. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Và rất tiếc khi mà máy này không sử dụng dàn cơ chuyên dụng mà nó lại sử dụng cái dàn cơ dân dụng như thế này. Những máy top offline của Victor và Bana thì họ sử dụng dàn cơ chuyên dụng, nhưng mà Sony thì không có sử dụng dàn cơ chuyên dụng ha. Cũng khá là tiếc. Mà cái dàn cơ này chúng ta thấy là chạy cũng khá là kém ha. Thì khi mua máy này về thì cái càng lót đinh bên trái nó bị gãy, nguyên nhân do vỡ cái bánh răng màu xanh phía dưới. Thì tôi cũng đã làm một clip từ lâu rồi hướng dẫn cho các bạn là chúng ta dán keo cái bánh răng màu xanh đấy. Thì trong clip này thì tôi không tiện giới thiệu lại ha, tôi sẽ để cái link phía dưới các bạn có thể tham khảo lại. Nhược điểm của cái loại dàn cơ này là hay vỡ cái bánh răng lót đinh bên trái như vậy. Dàn cơ này được đúc bằng rất nhiều chi tiết nhựa, rất là giòn và dễ gãy. Đây chính là hệ thống hai điêu cuốn băng và các bánh răng. Ở đây sử dụng các bánh răng bằng nhựa mềm để giảm tiếng ồn khi chạy ở tốc độ cao. Và chúng ta thấy là phần bên trái này nó có thêm một cái bánh răng như vậy nữa. Đây chính là cái bánh răng dùng để tua băng ở tốc độ cao. Dàn cơ này nó có một cái đặc điểm, đó chính là khi chúng ta có thể là tua băng về vị trí đầu ở chế độ tua ngược ha, với tốc độ rất cao và rất là khỏe. Khi đó thì hai càng lót đinh sẽ thu về thì bánh răng này sẽ hoạt động. Đây chính là hai càng lót đinh. Và trên hai càng lót đinh này sẽ có con lăn được làm bằng một cái vật liệu màu xanh như vậy. Đây chính là vật liệu đặc biệt chống mài mòn và tăng độ chính xác. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp SV, một cặp LB, một cặp Hi-Fi và một mép từ dùng để xóa hình thực hiện cho chức năng edit. Ở phía hai bên của máy đó chính là hai cái con damper dùng để ổn định tốc độ chạy băng, mà họ gọi đó chính là tape stabilizer. Nó sẽ có hai con. Đây chính là đầu từ AC
trục cấp stăng, pin roller. Và đây chính là hệ thống bánh răng ở mặt trên. Và chúng ta thấy là loại dàn cơ này nó sử dụng những cái bánh răng này bằng nhựa và có cái răng này nhỏ ha. Cho nên chúng ta thấy là đối với cái loại dàn cơ thì nó chạy khá là yếu. Một số trường hợp mà bị lỗi thì là những cái bánh răng này sẽ bị vỡ ra và chúng ta phải thay lại hoàn toàn. Dàn cơ này có tính năng lau từ tự động mỗi lần lót đinh. Mặc dù chúng ta thấy dàn cơ này nó đời mới nhưng mà thật ra đây chính là mẫu dàn cơ VS của Sony đầu tiên tự thiết kế, cho nên chúng ta thấy là nó sẽ còn có nhiều nhược điểm ha. Nhược điểm chúng ta thấy đó chính là nó sử dụng nhiều chi tiết nhựa rất là giòn và dễ gãy. Đối với những đầu video của Sony trong cùng thời kỳ này, bao gồm là cả VS và Betamax, thì phía trên của máy sẽ có dán một cái tấm decal như vậy. Khi máy này mà bị bẩn từ thì sẽ giảm chất lượng hình ảnh và họ khuyến khích chúng ta là sử dụng những cái băng lau từ chuyên dụng ha. Đối với beta thì sử dụng băng L25CLP và đối với băng VS thì sẽ băng T25CLP. Đây chính là phía dưới của máy. Máy này có 5 chân. Và chúng ta thấy là cái mặt dưới này nó được mạ ha, nhìn rất là sang trọng. Đúng chất là một cái đầu high-end luôn các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau mở cái mặt đáy này ra. Đây chính là mặt dưới của máy. Mặt dưới của máy này chúng ta có thể là kiểm tra tín hiệu và dùng để sửa mạch. Và đây chính là mặt dưới của phần dàn cơ. Đây chính là mạch IC68 hay còn gọi là mạch xử lý video. Chúng ta thấy là có cấu trúc cũng rất là phức tạp. Và ở đây sử dụng toàn là IC dán. Máy này được là máy đời mới cho nên chúng ta thấy là nó cũng quy tụ rất là nhiều công nghệ trong đây. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Phía dưới nó còn có một cái tấm mạch dùng để đọc sensor và lấy động cơ. Thì ở đây tôi đã sửa cái bánh răng màu xanh này rồi. Khi mới mua máy này về thì máy này bị vỡ bánh răng màu xanh ha. Các bạn có thể tham khảo cái link mà tôi để phía dưới. Dàn cơ này có một ưu điểm mà tôi rất là thích, đó chính là sử dụng dây Cora có răng. Bởi vậy máy này tua băng rất là khỏe và rất là nhanh nè, không bao giờ cái dây Cora này bị trượt cả. Và nếu mà sau khoảng thời gian hoạt động mà cái dây này bị giãn thì chúng ta sẽ căng lại cái dây này ha. Ở đây sẽ có con ốc căng. Thì các bạn có thể tham khảo lại cái clip mà tôi giới thiệu về đầu SVO260, nó cứ sử dụng dàn cơ này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Chúng ta thấy là hình ảnh rất tốt ha, màu sắc rất tươi và hình ảnh cực kỳ sắc nét. Sony luôn cho ra chất lượng hình ảnh rất tốt. Bây giờ tôi thử vào mod Shuttle và Jog nè. Khi vừa vào mod Jog thì chúng ta thấy là hình ảnh hoàn toàn đứng yên ha. Bây giờ tôi sẽ cho đi từng frame hình. Ảnh là chuyển động rất là êm ái và không có nhiễu. Bây giờ là tôi cho Shuttle cho Jog theo chiều ngược lại ha. Bây giờ là Shuttle. Đây chính là Shuttle theo chiều ngược. Hình ảnh rất tốt ha. Bây giờ tôi bấm nút play trở lại. Cùng với sự hỗ trợ của TBC thì chất lượng hình ảnh rất tốt. Đặc biệt là máy này có chức năng auto tracking cho nên là khi cho băng vào thì hai file lên rất nhanh ha. Chúng ta không cần phải chỉnh tracking bằng tay. Bây giờ tôi sẽ
thử cuốn băng S vs S. Ở cái băng S vs S này thì chất lượng cực kỳ tốt, chúng ta thấy là cái màu sắc rất là tươi. Hình ảnh có thể nói là cực kỳ hoàn hảo, âm thanh nghe rất là sạch các bạn. Bây giờ là stop. Ở mode stop thì hai càng loading vẫn đưa lên râm. Máy này có chức năng tua băng về vị trí đầu với tốc độ cực nhanh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thử cái mode này ha. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Sony SLV-R7. Đây chính là đầu S vs S top of line của hãng Sony. Tuy đây chỉ là đầu dân dụng nhưng mà chúng ta thấy là nó có chất lượng rất tốt. Lần sau tôi sẽ tranh thủ giới thiệu cho các bạn thêm những model khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.